Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. This is a productive morning because I made one video before this one, so this is the second one. Okay, and now I'm working with my students. You can see here, this is my online class through Zoom, 3 students. And I'm working on Cambridge 16 practice test. This is test number 2, this is writing test 1. And in this video, I'll be showing you how to deal with this process. Cái video này là mình là video thứ 2 trong sáng nay, mình làm được thêm một video nữa rồi, mừng quá. Và cái video này mình sẽ dùng cùng với lại học trò mình, các bạn thấy không? Mình đang dạy online qua Zoom này, đó lớp mình. Và đây là cái cuốn Cam 16 practice test, đây là test số 2 và đây là writing test 1. Mình phải vẽ lại cái hình này và tất cả mọi thứ tại vì mình không muốn bị đụng bản quyền. I have to draw everything again and rewrite everything because I don't want to infringe the copyright or whatever, you know, copyright has always been an issue for me. Now, let's deal with this process. Bây giờ đây là cái dạng process đã làm gì nè. So you can see here, the diagram below shows the manufacturing process for making sugar from sugarcane. Cái biểu đồ hay cái hình bên dưới, chứ cái đồ thị bên dưới, nó show ra được, nó chỉ ra được cái quá trình sản xuất để mà tạo ra đường từ cái mía đường mía. So you know sugarcane is basically this kind of plant. No, let me not show this one. I don't want to show this one. So if I show this one, that would be bad. Okay, so sugarcane is basically this kind of tree. Then you can find it in a lot of places around the world, in Africa, in Asia, Southeast Asia, maybe in South America as well. And it produces a juice. It's called sugarcane juice. And if you can make a lot of sugar from the sugarcane juice. Cái cây mía đường đương nhiên là cái cây mà sống ở rất nhiều vùng thế giới, mà những vùng nhiệt đới các thứ, châu Phi, Đông Nam Á, châu Á, Nam Mỹ, something like that. Và nó có thể nó sản sinh ra cái nước mía này, và nước mía này thắng một phát nó sẽ ra đường mía. So basically this is sugarcane and they can make it from that. So they ask you for all of the test to one academic, they all ask you the same thing. They ask you to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Task 1 lúc nào cũng đòi hỏi một điều tương tự, đó là tóm tắt thông tin và chuyện lựa chọn tường thuật ý chính và so sánh những nơi nào có liên quan. Okay, so first thing first, let's learn what is in the picture. Don't worry, I redraw everything like quite accurately, but even though it looks a bit comical, I know. Trời, tôi phải vẽ lại cái hình này để không có bị kiện bản quyền. Mà yên tâm đi, mặc dù vẽ nhìn nó hơi bị giống hoạt hình xíu, nhưng mà nó vẫn đầy đủ những thứ mà cần thiết. So how sugar is produced from sugarcane? You can see here. First, you have to grow it for 12 to 18 months, right? Đầu tiên phải trồng cái cây đó trong vòng 12 đến 18 tháng. You have to grow the sugarcane, of course. And then harvesting, you can harvest through manual methods or using tractors. Có thể bước thứ hai là thu hoạch thì có thể thu hoạch bằng tay, phương pháp bằng tay, hoặc là thu hoạch bằng máy cày, hoặc các loại máy tractors. The third stage is, of course, you have to crush the sugarcane in the machines and then the juice will be produced out. Giai đoạn thứ ba đương nhiên là các bạn nghiền nát cái mía đó ra. Những cây mía đó ra thì nó sẽ thành ra là bã mía và cái nước mía ở đây, juice ở đây. And it leads to the fourth stage, which is purifying the juice. Of course, when you are crushing the sugarcane and then produce the juice, there will be a lot of impurities, like plant pieces in the juice. So that's why you must purify it before the next step. Đương nhiên các bạn nghiền nát cái mía ra thì đương nhiên là cái nước mía nó sẽ chứa rất là nhiều những cái tạp chất
và những cái miếng của cái cây còn sót lại, cho nên các bạn phải làm thanh lọc nó, làm lọc nó lại trước cái bước số 5. So you have to purify the juice, and this is something called limestone filter. So this filter will filter out all the impurities, and it will let only the juice to come out. And this filter is made out of limestone. You know what limestone is? Calcium carbonate. So limestone is calcium carbonate, CaCO3. Và khi mà các bạn lọc cái juice này ra bằng cái màng lọc làm bằng đá vôi limestone như thế này, limestone chính là canxi carbonate đó, thì cái nước juice này nó sẽ đi ra và những cái tạp chất phải giữ lại. The impurities will be kept. Only the juice will come out. And then come to part 5, stage 5, evaporator. Cái buồng để mà làm cho nó bốc hơi. So the juice will become syrup. So the syrup, I think it's called syrup. No, let me check. It's syrup. Syrup. It's syrup. Okay. So all the water in the juice will evaporate, and the juice becomes syrup because the sugar remains in there, you know, and the concentration increases after the water evaporates, so it becomes syrup. Đương nhiên là khi mà các bạn bốc hơi nó ra thì cái nước mía đó, cái lượng nước nó bốc hơi nhưng cái đường nó vẫn còn lại, thì nước bốc hơi nó sẽ làm tăng cái nồng độ của đường lên và nó tạo thành cái syrup. And of course, to evaporate, you need a lot of heat. So flame here, đương nhiên có lửa ở đây, có nhiệt đây để làm bốc hơi nó lên. Step 6 is centrifuge. So of course, you know what centrifuge is, class? Mấy bạn biết centrifuge là gì không? No. Center, no. Trung tâm. Centrifuge là nó gọi là ly tâm. Centrifuge means like you use basically something that rotates, so it produces a centrifugal force. Lực ly tâm. It produces a centrifugal force. So whatever is lighter will travel faster, and whatever is heavier will remain. So it basically used to separate the components. Dùng lực ly tâm thì cái nào mà nó nặng hơn nó sẽ ở lại, và cái nào nó nhẹ hơn nó sẽ bay đi mất. Tức là nó sẽ phân tách hai cái lớp ra trong cái syrup mà còn lại. So basically use centrifuge to separate the sugar crystal from the syrup. Dùng lực ly tâm để mà phân tách những cái tinh thể đường ra khỏi cái siro đó, syrup. And when you separate them, of course, you get the sugar crystals. You have to dry and cool them. So after you got this the sugar crystal, you have to dry and cool the crystals so they become sugar. Because when drying and cooling, the remaining water in there, which is crystallized in the sugar, will evaporate. Thì đương nhiên là cái tinh thể đường nó sẽ có một chút xíu nước, nó ngậm nước, nó gọi là tinh thể ngậm nước mà. Thì từ từ là nó bị khô và làm mát thì nó sẽ bay mất cái nước còn lại đó đi. Nó còn có mỗi đường thôi, sugar. So only sugar remain after dry and cooling. This is the end. Đây là cái bước cuối cùng rồi. Okay, so first thing first. What do we do, class? Bước thứ nhất nè. Opening. What do we do? Like I mentioned before, 2 ways or 3 ways. Cách thứ nhất viết lại bài bằng cách dùng paraphrase thôi. First way, just paraphrasing. So the diagram, I don't even need to paraphrase everything. Không có cần phải paraphrase hết đâu, một vài từ được rồi. Only need to paraphrase a few words. Có below không? Is there below here? Không. There's no below, okay? Remember,
After the opening, you have the overall and two body parts. There's no diagram anymore, so below make no sense. Không below nha, tại vì sau cái phần mở bài nó sẽ là gì? Nó sẽ là phần overall và hai cái thân bài, chứ không còn cái hình này nữa. Cho nên sẽ không còn cái chữ below nữa. The diagram illustrates the manufacturing process. I can just say the production process. For making, I can use to make sugar. From sugarcane, I can just say from những cái ngọn mà mía. I can just say from stalks of sugarcane. Những ngọn mía. Let me check this word out. Stalk. The main stem of a plant. Cái cành lớn, cái cành chính của cây. Okay, so it's the main stem of a plant. Stalk. Okay, good. Từ những cái cành của sugarcane, từ những cái thân cành của sugarcane. From the stalks of sugarcane. Second way. Oh, moment. Oh, sugarcane is one word. Interesting. I don't know, because in the book they say sugarcane. It's separate. Let me check. But here they say sugarcane is two different words. Chỗ này nó cắt tách rời ra kỳ vậy ta. I understand now. Because sometimes the AI of Google Translate, they do it in American way, but IELTS is British. IELTS là văn giọng Anh, còn cái AI của trí tuệ nhân tạo của cái Google Translate, Google Doc nó sẽ là giọng Mỹ. Nó sẽ chỉnh ra cái kiểu của Mỹ. But anyway, sugarcane is fine, no problem. Để vậy là ổn, không sao đâu. Thay bị động. Okay, passive voice, how do you do that? Xác định chủ ngữ, động từ và tân ngữ đi các bạn. Identify the subject, verb and the object, please. The object is the manufacturing process. Okay, the manufacturing process for making sugar from sugarcane is a new subject. Này sẽ trở thành là chủ ngữ mới. Động từ đó, where's the verb? Is or are shown, right? On the diagram. But what is or are? Is hay là are? Is it is or are? It's is. Because the manufacturing process is the main thing here. All the other things are just to give extra information. Quá trình sản xuất ở đây là một thứ thôi và những cái thứ khác nó là bổ trợ cho nó thôi, cho nên cái manufacturing process này tính như số ít. So is because the manufacturing process is the main thing here and it's singular. So you use is. Okay. It's shown a diagram. But let's do a more creative way. You can just look at the pictures and you can use word from it. Có thể nhìn vào cái hình và dùng những từ trong đó và dùng những cách mà sáng tạo hơn. Once you have mastered the two-word method over here, you should go on to make it more, creative. The whole process of how sugar is made from sugarcane, nguyên cả một quá trình của cái chuyện làm thế nào đường được làm từ sugarcane. The whole process of how sugar is made from sugarcane. Sorry. I'm speaking too fast. Is described through
the diagram. Nguyên cả quá trình của cái cách mà làm thế nào đường được làm ra từ sugarcane thì được miêu tả từ cái diagram. Okay, so basically I use a bit more creativity. I use words directly from the pictures. Okay, let's not linger on with the opening too long. So overall, let's go on to the overall part. What can you see from this picture, class? Mình nhìn thấy được cái gì đầu tiên đập vào mắt mình khi nhìn vào hình này? Yeah, repeat class, please. There are 7 stages. Of course, there are 7 stages. Anything else? And there are 2 ways of harvesting. There are 2 ways of harvesting, but they all end up in the same process after stage 3, 4, 5, 6, and 7, right? Dù là có 2 cách để thu hoạch nhưng mà vẫn đi theo một con đường từ bước 3, 4, 5 và 6, 7. Anything else? C. It takes a lot of time to grow the sugarcane, but then harvesting and crushing and everything else, it occurs in a very short amount of time, right? Bước 2, 3, 4, 5, 6, 7 nó diễn ra trong cái khoảng thời gian rất là ngắn, trong khi đó cái growing tốn rất nhiều thời gian. I can mention that growing takes a lot of time, while the other steps occurs almost at the same time. It appears that the growing stage takes up the most time, takes up a significant amount of time, while the other stages occur almost and the other stages don't. Nhìn chung có vẻ như là cái quá trình mà trồng the growing period, the growing step, có vẻ như là cái bước mà trồng trọt nó tốn một cái khoảng thời gian rất là đáng kể, trong khi những cái bước khác thì không. Take up significant amount of time while the other stages don't. Moment, I need to take another candy for my throat. Also, I can write another one. Also, okay, I can say that overall there are 7 stages in the whole process, but nhìn chung có vẻ có 7 bước trong nguyên cả quá trình này, nhưng mà có vẻ như rằng bước growing nó sẽ tốn một khoảng lượng thời gian đáng kể, trong khi những bước khác thì không. Well, this is my overall part. So I provided 2 ideas. 2 ideas. 2 ý tưởng trong đây. Well, you can do it your way as long as you mention the overall thing that you can see here. The most overall thing, okay? The most general thing, okay? Các bạn chỉ được nói là những cái mà nó nhìn vào thấy liền và những cái mà chung chung nhất thôi nhé. Okay, body part. Starting from, of course, you can only go one way, right? Đương nhiên mấy cái kiểu process như vậy, nó có cái đường chạy như vậy, chắc chắn các bạn có một đường mà đi thôi. This kind of process, you can only go one way, one direction.
like this. Firstly, the sugar cane. But remember, in process, you use passive voice a lot. Trong cái process, các bạn sẽ dùng cái thể bị động rất nhiều. To hide away who did the action, and to emphasize the object. Trong mấy cái process như vậy, các bạn sẽ dùng thể bị động rất là nhiều luôn để mà ẩn đi ai thực hiện hành động, mà sẽ nhấn mạnh là cái chủ thể nó là cái tâm ngữ, là những cái đồ vật như thế này. Firstly, the sugar cane. Grown. So you turn these verbs into passive form. Biến tất cả những cái động từ này thành ra là thể mà bị động của nó. The sugar canes are grown. Of course, you grow them on the fields, right? Đương nhiên phải trồng trên cánh đồng rồi. Are grown on fields for a time period. Trong một khoảng thời gian, or for a time period of 12 to 18 months. Trong một khoảng thời gian của 12 cho đến 18 tháng. For a time period of 12 to 18 months. Then, sau đó thì bước 2 thì sao? Then the harvesting, then the second step takes place where the canes are harvested. Sau đó bước thứ 2 diễn ra nơi mà những cái canes đó, những cái cane là những cái cây đó, được thu hoạch, are harvested either by these are tractors, right? Đây là những cái xe máy cày, right? These are tractors, so just say either by tractors or manually. Bước thứ 2 diễn ra nơi mà những cái canes này nó được nó được thu hoạch không bằng máy cày thì bằng tay. Either by tractors or manually. Next. And next, of course, step 3 is crushing. Next, the harvested. Of course, the canes are now harvested. Đương nhiên sau khi qua bước 2 thì nó đã được thu hoạch. Next, the harvested sugar canes are crushed in a crude machine. Sau đó những cái sugarcane mà đã được thu hoạch, nó bị nghiền nát ra trong một cái cỗ máy rất là thô sơ, in a crude machine. This is crude, you see. It doesn't look very modern. The whole process is not modern. Nguyên cái quá trình này đâu có gì hiện đại đâu. Cái quá trình này rất là thô sơ luôn á. Are crushed in a crude machine. To produce a juice, để sản sinh ra một cái chất dịch, một cái chất lỏng, một cái juice. In a crude machine to produce a juice. However, to produce juice, sorry, because juice is uncountable. It's a liquid, so uncountable. Cái juice nó là chất lỏng, nó không đếm được nên không có ấy. To produce juice, however, as the liquid, bởi vì cái chất lỏng đấy. Because I don't want to repeat the word juice, so I say the liquid. Không muốn lặp lại chữ juice, mình chữ the liquid thay thế nó chẳng hạn. However, as the juice
still contains many impurities. Bởi vì khi mà cái chất lỏng nó vẫn chứa nhiều cái tạp chất, still contain many impurities, it must undergo purification. So here they say purifying juice, so this process is of course purification. Đương nhiên cái quá trình này nó là lọc sạch, cho nên nó phải dùng cái danh từ là purification được rồi. It must undergo purification where a limestone filter is used to filter out the juice. Tuy nhiên khi mà cái chất lỏng đó bởi vì khi mà chất lỏng nó vẫn còn chứa nhiều cái tạp chất, nó bắt buộc phải trải qua cái quá trình mà lọc sạch nơi mà một cái undergo purification in which nó phải trải qua một quá trình lọc sạch mà trong đó một cái bộ lọc làm bằng limestone được sử dụng để mà lọc ra cái chất lỏng đó, cái juice đó. The limestone filter is used to filter out the juice. Filter here is a verb, filter here is a noun, okay? Hai cái này là nó khác dạng từ nha, một cái là danh từ, một cái là động từ nha. And now I feel that the first paragraph of the body is too long already, 71 words. I will move on to the second one. Cái đoạn này 71 chữ rồi, nó dài rồi, mình sẽ qua cái đoạn 2. Secondly, as the fluid, chất lỏng, fluid is another word for liquid or juice. Một cái chất lỏng, một cái chất dịch. As the fluid becomes purer. Wait, is it purer or more pure? Let me check. Pure. Purer, right? As the fluid become purer, khi mà cái chất dịch này nó trở nên là tinh khiết hơn. Of course, what I mean by that is that it undergoes step 4, it become more pure. As the fluid become purer, it passes to step 5. Step 5, where an evaporator is used to to turn the juice into syrup. Tuy nhiên, do là khi mà cái chất dịch đó nó trở nên là tinh khiết hơn, nó trải qua cái step 5, nơi mà một cái buồng mà bốc hơi được sử dụng để mà biến cái juice đó thành ra siro. Turn the juice into syrup. Wait, let me check. Because the juice must be passed, so it cannot pass itself, right? Cái chất dịch nó phải được ép, ép cho đi qua, chứ nó không có tự đi qua được. It is passed to step 5.
under under high heat. So I mentioned the heat here. Bên dưới cái nhiệt độ cao như thế, under high heat, the water content inside the liquid evaporates. Bên dưới cái nhiệt độ cao như thế, cái phần mà thành phần nước bên trong cái chất lỏng nó bốc hơi, chứ không phải là được bốc hơi. The water content inside the liquid evaporates. Leaving a syrupy is leaving the syrup behind. Để là đằng sau một cái siro. The water content inside the liquid evaporates, leaving a syrup behind. The following steps is called centrifuge. Mình đang trích dẫn lại đúng y chang cái từ đó luôn, cho nên mình phải dùng cái dấu hai nháy này. We are quoting the exact same word, so that's why we need to use this kind of quotation mark, okay? The following step is called centrifuge, where the sugar crystals are separated from the syrup. Cái bước tiếp theo được gọi là centrifuge, nơi mà những cái tinh thể đường nó được phân tách ra khỏi cái siro. Of course, they say separate sugar crystal from syrup, so of course you can use passive form in here. The sugar crystals are separated from the syrup. 52 chữ nè, 52 words, see? In the final stage, trong giai đoạn cuối cùng thì sao? The sugar I can say the crystals are dried and cooled. Trong giai đoạn cuối cùng, những cái tinh thể nó được làm cho khô đi và được làm lạnh, làm mát lên. The crystals are dry and cooled. Are dry and cool. And only sugar remains. Trong giai đoạn cuối, những cái tinh thể này nó được làm khô và làm cho mát đi, vì thế chỉ có đường còn lại thôi. You see any problem with my logic here? Mấy bạn có nhìn thấy vấn đề về logic ở đây không? You see? So look at the way I present it. Leaving the syrup behind. This is a style. Đây là một phương cách đó. Để lại những cái siro đằng sau. Biến cái gì thành cái gì. To turn something into something. To undergo a process something. Trải qua một quá trình gì đó. And then basically, just read it again. You can see the flow of the logic. It doesn't sound rigid. Các bạn cứ coi lại đi, các bạn đọc lại đi, các bạn sẽ thấy được là cái dòng chảy logic nó không hề mà bị chặn lại.
và nó không có nó rất là khá là uyển chuyển nếu mà các bạn coi lại kỹ. You can see the whole thing. But sometimes I do make mistakes, so that's why I appreciate any feedback. Đương nhiên mình có thể đôi khi mình phạm lỗi, mặc dù là cái bài này nghe có vẻ ổn, cho nên các bạn vẫn cứ comment bên dưới nhé, hoặc là cứ nhắc thầy. By the way, here they didn't mention about the year or whatever, so you can just use present simple tense in this whole essay. Tại vì cái bài này nó không hề nhắc đến cái mốc thời gian về năm bao nhiêu cả, cho nên các bạn cứ dùng là thì hiện tại đơn ở đây không sao hết. Even though they say 12 to 18 months here, but they're talking about a process. So just use simple tense. Dù họ có nói cái số 12, 18 tháng ở đây, nhưng mà nó chỉ nói về cái quá trình mà phải làm cái gì đó, bước này bước kia. Cho nên cứ dùng là hiện tại đơn ở đây. And note that I use a lot of linking devices just to connect the ideas together. Mình dùng rất là nhiều những cái từ nối để mình nối các ý tưởng lại với nhau các bạn. Và những cách nối. Look at the way I connected the following steps. It passes to step 5 where something is, under high heat. These are the way that I connect ideas together. Mình dùng những cái từ trong đây để mình nối những ý tưởng lại với nhau, để làm những cái câu nó nghe có logic hơn. I use different ways to connect the ideas together, so that's why the logic flows well. Any question, class? Câu hỏi giùm mọi người. And I can just remove this thing because I don't like step 1 and 2 anymore, so I use this one. C. 181. 181 chữ. Any question, class? Come on, class. Raise your hand. No. Are you sure you can do this one by your own? Chắc làm nổi mọi người. Mọi người chắc làm nổi này không? I think you can do this one on your own, no problem. This is easy. Bài này dễ mà. Anyway, if there's no question, I'll end the video here. Cảm ơn các bạn theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể vào Facebook mình nhưng mà nhấn vào nút cái theo dõi á. Nhưng mà đừng bao giờ mà kết bạn Facebook mình nha, tại vì nó hết chỉ tiêu rồi. Okay, please like this video, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press on follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Bye, see you.